Chào bạn, có khán giả nêu ra một vấn đề là tại sao nước Nga không thể hòa nhập với phương Tây? Mình biết người Việt Nam có tình cảm rất phức tạp với nước Nga, đặc biệt là bây giờ nước Nga có chiến tranh với Ukraine. Có lẽ đối với một số người, Ukraine đại diện phương Tây, nước Nga đại diện phi phương Tây, cho nên đối với những người không thích phương Tây, tuy họ không ghét Ukraine nhưng họ sẽ hy vọng nước Nga chiến thắng. Còn đối với những người ngưỡng mộ phương Tây, tuy họ cũng không ghét nước Nga nhưng họ sẽ hy vọng Ukraine chiến thắng. Mình thực sự không chắc những người như vậy có biết cái mà gọi là phương Tây hay cái mà gọi là phi phương Tây không? Có lẽ đối với nhiều người, phương Tây có nghĩa là chế độ dân chủ, phi phương Tây có nghĩa là chế độ độc tài. Nhưng theo tiêu chuẩn này thì nước Nga cũng nên được gọi là quốc gia dân chủ. Tại vì nước Nga cũng có chế độ bầu cử, cũng không có nhà vua. Nếu có ai trả lời rằng cái mà gọi là dân chủ nên bao gồm giá trị, không chỉ hẳn là chế độ, thì cái mà gọi là giá trị dân chủ có nghĩa là gì? Mình đặc biệt đi hỏi ChatGPT trả lời rằng có mấy giá trị. Chúng là tự do cá nhân, bình đẳng, trách nhiệm, nguyên tắc pháp luật, ổn định chính trị, sự tham gia đa dạng, bảo vệ quyền thiểu số, sự chuyển giao quyền lợi hòa bình, sáng tạo và tiến bộ. Cuối cùng là nhân phẩm con người. Theo tiêu chuẩn của ChatGPT, mình cảm thấy ChatGPT đang hình dung một quốc gia trên thiên đường cho mình mà không phải là miêu tả một quốc gia có thật trên trần gian. Ngay cả là những quốc gia phương Tây cũng không có thực hiện những giá trị này, tại vì có nhiều người dân của họ luôn luôn kêu gọi người thiểu số của họ không được tôn trọng, khoảng cách giàu nghèo rất lớn, nhà chính trị không chịu trách nhiệm. Nói về giá trị, đó là một cái rất chủ quan. Ví dụ bình đẳng, có người nghĩ rằng mỗi người đều có tài sản giống nhau là bình đẳng, có người nghĩ rằng mỗi người đều có cơ hội kiếm tiền là bình đẳng. Nếu muốn tranh luận bên nào là đúng, mình thấy tranh luận 1.000 năm cũng không ai phục ai, lãng phí thời gian. Tương tự như vậy, lấy giá trị dân chủ làm tiêu chuẩn, người Nga chắc chắn nói họ là dân chủ hơn phương Tây. Tranh luận 1.000 năm cũng không ai phục ai. Thế chúng ta nên làm thế nào để nói rõ về sự khác biệt của phương Tây và nước Nga? Trong video hồi trước, mình đã giải thích rồi. Phương Tây là nền sinh của hình thái văn minh thứ ba của nhân loại, tức là quốc gia dân tộc. Quốc gia dân tộc có nghĩa là có một bộ máy nhà nước đại diện dân tộc, chế định và chấp hành pháp luật, không giống với ngày xưa chỉ có nhà vua có thể đại diện quốc gia, cũng không có khái niệm về dân tộc. Và chúng ta có thể phát hiện bây giờ Tổng thống nước Nga Putin kêu gọi rằng Ukraine có một nhóm người đi theo chủ nghĩa Nazis. Vì vậy nước Nga phải triển khai hành động quân sự đặc biệt để đuổi ra họ. Chiến tranh là bất đắc dĩ, tuy bản thân Tổng thống Ukraine là người Do Thái. Mình không chắc người Việt Nam có hiểu chủ nghĩa Nazis mà Tổng thống Putin nói có nghĩa là gì hay không. Bản thân mình là hiểu lơ mơ, cho nên mình đặc biệt đi tìm tài liệu. Sau đó mình mới biết hóa ra ở Ukraine từng có một số người kỷ niệm một số nhân vật là có hợp tác với nhóm Nazis của nước Đức vào 80 năm trước. Trong đó nhân vật quan trọng nhất là Roman Shukevich. Ông ấy từng có hợp tác với nước Đức và sát hại nhiều người Do Thái ở Ukraine, nhưng sau đó cũng vì không chịu được sự đảm bảo của nước Đức cho nên không hợp tác nữa và chống cự nước Đức. Không chỉ là vậy, ông ấy cũng có chống cự Hồng quân của Liên Xô. Cuối cùng ông ấy bị Liên Xô bắt và tự sát. Hóa ra là về ngày Ukraine kỷ niệm những nhân vật từng có chống cự Liên Xô. Đối với họ, Liên Xô đại diện thế lực nước ngoài. Những nhân vật chống cự Liên Xô là anh hùng dân tộc. Nhưng những anh hùng dân tộc từng có hợp tác với nước Đức, cho nên Tổng thống Putin nói Ukraine có nhóm Nazis. Hóa ra là vậy. Đúng rồi. Ông nội của Tổng thống Ukraine từng có làm binh lính trong Hồng quân Liên Xô và chống cự quân đội Nazis của nước Đức. Thế bên nào là đúng? Bên nào là sai? Bên nào là chính nghĩa? Bên nào là tội ác? Bên nào đại diện dân tộc? Bên nào phản bội dân tộc? Phức tạp thế đâu đủ lắm. Quay trở về vấn đề trước đây, chúng ta nên làm thế nào để phân biệt phương Tây và nước Nga? Theo mình, đáp án là phương Tây có một biên giới dân tộc rất rõ ràng. Cụ thể là theo quốc tịch mà được định nghĩa dựa trên pháp luật, còn nước Nga thì không hẳn là pháp luật mà là bao gồm văn hóa. Cho nên ở nước Nga có một ấn tượng cho rằng Ukraine không phải là một quốc gia chân chính mà là một bộ phận lịch sử của nước Nga. Rõ ràng là cái mà nước Nga trong ấn tượng như vậy không phải là được định nghĩa dựa trên pháp luật. Cũng là theo ấn tượng này, nước Nga攻kích Ukraine không phải là một quốc gia xâm lược một quốc gia khác
mà là nước Nga giải học cho Ukraine giống như tiền bối giải học cho hậu bối mà không ngoan, không có vi phạm pháp luật quốc tế. Làm rõ vấn đề này rồi thì bây giờ chúng ta có thể quay trở về vấn đề đầu tiên. Tại sao nước Nga không thể hòa nhập với phương Tây? Nói chuẩn hơn, nên là tại sao nước Nga không thể tình nghĩa dân tộc mình giữ trên pháp luật? Đó chính là chủ đề của video hôm nay. Sự lúng túng của chủ nghĩa dân tộc nước Nga. Vào tháng 2 năm 2021, ông Putin từng có nói rằng tôi tin vào Peshonanos, xã hội giống như thiên nhiên, có sự phát triển, đỉnh cao và suy yếu. Nước Nga vẫn chưa tới điểm đỉnh cao, chúng ta tăng trên tầng. Peshonanos là một khái niệm bắt nguồn từ tư tưởng của sử gia Lev Gumilev. Nó là tương tự với khái niệm passion trong triết học Plato. Trong tiếng Việt, passion được phiên dịch thành đam mê, trong tiếng Trung thì là phiên dịch thành huyết khí. Trong tư tưởng của Lev Gumilev thì là đặc biệt là chỉ một năng lượng có thể tập trung đi làm một chuyện một cách cố gắng hết sức, cũng là phù hợp với phiên dịch là đam mê trong tiếng Việt. Lev Gumilev là một người chủ trương chủ nghĩa Á-Úc Eurasianism, đó có nghĩa là nước Nga là một kết hợp của châu Âu và châu Á, đó đại diện một văn minh đặc biệt. Nội dung của văn minh này là dựa trên không gian địa lý khổng lồ mà bao gồm nhiều sắc tộc và quốc gia, không được đánh giá bằng tư tưởng phương Tây một cách hời hợt. Trong tư tưởng phương Tây, một quốc gia là giống với một dân tộc, mỗi quốc gia đều là bình đẳng với nhau và có một tư cách quốc gia độc lập, giống như mỗi cá nhân đều là bình đẳng với nhau và có một tư cách pháp luật độc lập. Chủ nghĩa Á-Âu thì không đồng ý tư tưởng như vậy. Theo Lev Gumilev, người ta vì muốn sống sót cho nên sẽ kết hợp. Sự kết hợp của người ta là như thế nào? Là chịu hạn chế và ảnh hưởng bởi điều kiện thiên nhiên. Trong quá trình mà cùng nhau thích ứng với điều kiện thiên nhiên, người ta sẽ dần dần hình thành một nhóm người mà có mô hình hành động tương tự. Cái mà Lev Gumilev không nói rõ, nhưng độc giả có thể tự liên tưởng là lấy khái niệm của quốc gia dân tộc của phương Tây để phân biệt nhóm người là không hợp lý, giống như nói nước Nga và Ukraine là hai quốc gia, cho nên là hai nhóm người hoàn toàn riêng biệt là không hợp lý, tại vì cả nước Nga và Ukraine đều là ở một không gian địa lý giống nhau và đã hình thành một mô hình hành động giống nhau. Tuy nhiên, nhóm người sẽ không hoàn toàn bị hạn chế bởi điều kiện thiên nhiên, tại vì nhân loại có một tính tình gọi là sự đam mê, tức là Peshonanos. Đối với Lev Gumilev, sự phát triển, đỉnh cao và suy yếu của một nhóm người là dựa trên phương hướng và tổ mệnh của sự đam mê của nhóm người này. Tuy trong tình huống bình thường, đa số người đều chỉ muốn có một cuộc sống ổn định, nhưng sẽ có một số người thiểu số, sự đam mê của họ rất mạnh, có thể vì một mục tiêu cho nên tập trung cố gắng thực hiện đó. Trong đó chủ yếu có 5 loại, cụ thể là lý tưởng, thắng lợi, thành công, sáng tạo và tài phú. Những người như vậy sẽ quyết định nhóm người mà họ đang ở sẽ phát triển hay suy yếu. Các bạn không cần hiểu biết lý thuyết của Lev Gumilev quá nhiều. Mình chỉ là muốn lấy chủ nghĩa Á-Âu làm ví dụ để các bạn hiểu biết tâm lý của những người Nga, đặc biệt là người tinh hoa của họ. Tại sao họ ủng hộ có chiến tranh với Ukraine? Tại vì cả nước Nga và các quốc gia Trung Á đều thuộc về một không gian địa lý giống nhau, đều nên là một nhóm người giống nhau, có lẽ có thể được coi là nhóm người Á-Âu. Bây giờ nước Nga triển khai chiến tranh, tuy họ sẽ tạo nên một số sự hy sinh, nhưng đó chính là một biểu hiện là sự đam mê của nước Nga rất mạnh đến mức là họ có thể bất kể hy sinh vì lý tưởng, vì thắng lợi và thành công của nhóm người Á-Âu. Đó là một bước cho sự vĩ đại của tương lai. Các bạn có thể tự phán đoán tâm lý như vậy là vớ vẩn hay vĩ đại. Mình chỉ muốn chỉ ra một sự lúng túng của chủ nghĩa dân tộc nước Nga. Họ thực sự có đam mê với sự vĩ đại tập thể, đam mê đến mức là sẽ làm cá nhân rất đau khổ. Thật ra trong thời đại Liên Xô, cuốn sách của Lev Gumilev là bị cấm, phải đến Liên Xô sụp đổ, chủ nghĩa Á-Âu mới thay thế chủ nghĩa Mác Lênin trở thành ý thức hệ cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc nước Nga. Thế trước khi chủ nghĩa Mác Lênin và chủ nghĩa Á-Âu xuất hiện, nội dung của chủ nghĩa dân tộc nước Nga là gì? Theo Hoàng đế Nicholas I, đó là tinh thần kết hợp của Kitô giáo chính thống, quý tộc và dân tộc. Đó cũng là tư tưởng được truyền đạt
trong giáo dục công dân nước Nga từ năm 1833. Bây giờ chúng ta phải làm rõ 3 yếu tố này là bắt nguồn từ đâu. Nước Nga, tiếng Anh gọi là Russia. Nguồn gốc của tên Rus là gì? Có nhiều giả thuyết, nhưng có thể khẳng định là tên Rus được công nhận là tên của một quốc gia là bắt đầu từ Kiev Rus. Theo sách Biên niên sử chính của nước Nga, lịch sử Kiev Rus là bắt đầu từ có một nhóm người quý tộc được mệnh để thống trị Novgorod vào năm 862. Sau đó họ chiếm lĩnh Kiev vào năm 882. Từ khi đó, Kiev là trung tâm chính trị. Quý tộc của Kiev Rus là từ khu vực của Scandinavia đến. Họ vốn là thủ lĩnh bộ lạc Varangians, cũng có thể được coi là người Viking. Họ giống như thủ lĩnh bộ lạc German, mà từ Đông Âu di cư đến Tây Âu xây dựng chế độ phong kiến. Họ cũng là từ Bắc Âu di cư đến Đông Âu xây dựng chế độ phong kiến. Quốc gia phong kiến này được coi là Kiev Rus. Tuy nhiên, người dân của Kiev Rus đa số là người bản xứ ở đây. Họ được coi là người Slav. Người Slav vốn là người dân sinh sống ở bên sông Vistula. Từ thế kỷ 6, họ bắt đầu di cư ra ngoài, dần dần hình thành 3 giống người Slav. Một là Slav bên Đông, sau đó họ hình thành 3 ngôn ngữ riêng biệt, tiếng Ukraine, tiếng Belarus và tiếng Nga. Hai là Slav bên Tây, sau đó họ hình thành Ba Lan và Séc. Cuối cùng là Slav bên Nam, sau đó họ hình thành Bulgaria, Serbia, Croatia và Slovenia. Người dân của Kiev Rus chính là Slav bên Đông. Kiev Rus có một vai trò quan trọng là khai thác con đường thương mại mà liên kết đế quốc Byzantine và Bắc Âu. Vào năm 988, nhà vua Vladimir quyết định rửa tội và đi theo Kitô giáo. Từ khi đó, giáo hội chính thống giáo của đế quốc Byzantine được xây dựng ở Kiev Rus. Từ khi đó, văn hóa Kitô giáo chính thống trở thành văn hóa cốt lõi của nước Nga. Tín ngưỡng nguyên thủy của người Slav bị bỏ qua. Kiev Rus có tồn tại đến năm 1240 bị kết thúc bởi cuộc chinh phục của đế quốc Mông Cổ. Việc thống trị của người Mông Cổ không phải trực tiếp bổ nhiệm quan lại thống trị như ở Trung Quốc, mà là để quý tộc Nga tự trị, nhưng có yêu cầu tống thuế và cống nạp rất nhiều. Trong thời đại Mông Cổ, thổ địa của Kiev Rus cũng bị hàng xóm chiếm lĩnh, bao gồm Liva, Ba Lan, Thụy Điển và Na Uy. Quý tộc Nga phải luôn luôn đánh chừng với những thế lực này. Dù sao, trong thời đại Mông Cổ, quý tộc ở Moscow dần dần nổi lên. Họ hợp tác với người Mông Cổ, có phụ trách lấy cống nạp từ quý tộc Nga và chuyển giao cho Đại Hán Mông Cổ. Moscow dần dần thịnh vượng, sau đó có tích lũy thế lực đầy đủ mà có thể thực thách thế lực Mông Cổ. Đến năm 1380, Moscow đánh bại quân đội Mông Cổ trong chiến tranh Kulikovo. Tuy sau chiến tranh này, người Nga vẫn chưa thoát khỏi sự thống trị của Mông Cổ trên danh nghĩa, nhưng Moscow đạt được công nhận là lãnh tụ của người Nga. Đến năm 1480, người thống trị của Moscow Ivan III chính thức kết thúc sự thống trị Mông Cổ. Từ khi đó, Moscow sẽ thống nhất và bình chứng nước Nga. Bây giờ chúng ta có thể làm rõ những 3 yếu tố trong chủ nghĩa dân tộc nước Nga trước thời đại Liên Xô. Kitô giáo chính thống là hấp thu từ đế quốc Byzantine, quý tộc là bắt nguồn từ thủ lĩnh bộ lạc Varangians từ Bắc Âu. Cơ sở của dân tộc là người Slav bên Đông. Trên lý luận, 3 yếu tố này nên kết hợp với nhau, nhưng trên thực tế, từ khi Peter Đại Đế lên ngôi thì sẽ xuất hiện kiểu lúng túng. Có thể nói rằng người Nga vốn làm bản gì là vì đi theo Kitô giáo chính thống, cho nên mới có hấp thu và phát triển văn hóa cấp cao. Đó là một quá trình trưởng thành của dân tộc. Nhưng ít nhất theo góc nhìn của Peter Đại Đế, sự trưởng thành của dân tộc Nga quá chậm. Peter Đại Đế lên ngôi vào năm 1682 và qua đời vào năm 1725. Suốt 43 năm, sự thống trị của ông ấy chủ yếu là học theo phương Tây và hiện đại hóa nước Nga. Đó có nghĩa là khai sáng người Nga và phát triển kỹ thuật. Cụ thể là làm người dân hiểu biết sử dụng lý tính của mình, loại bỏ những thói quen mê tín và hủ lậu và xây dựng kiến thức khoa học. Đó tất nhiên là một chuyện tốt, nhưng đối với nước Nga có một vấn đề là họ có thể học theo phương Tây, nhưng họ không thể sao chép quá trình phát triển của phương Tây. Ở phương Tây, giống như nước Nga, sự phát triển dân tộc của họ là bắt đầu từ thủ lĩnh bộ lạc Manji mà người dân đi theo Kitô giáo, nhưng sau đó họ có trải qua mấy giai đoạn. Đầu tiên là thời đại của triết học kinh viện, từ thế kỷ 9 đến 15. Những thầy tu Kitô giáo nghiên cứu các loại kinh điển của cổ Hy Lạp và cổ La Mã. Họ tạo nên cơ sở trường đại học của phương Tây mà xuất hiện từ thế kỷ 11.
Sau đó là thời đại phục hưng từ thế kỷ 15 đến 16, nhờ những trường đại học có xuất hiện một nhóm người trí thức, họ chứng minh rằng cuộc sống con người không chỉ là phục vụ thực tế, sự hạnh phúc của nhân loại cũng rất quan trọng. Lý tưởng của nhân loại có thể giải quyết nhiều vấn đề. Từ khi đó có nhiều kiến thức chuyên môn xuất hiện. Sau đó là thời đại của cải cách kháng nghị từ thế kỷ 16 đến thế kỷ 17. Có một số người chủ張rằng con người có thể sử dụng lý tưởng của mình để đọc hiểu kinh thánh. Cá nhân có năng lực trực tiếp giao tiếp với thực tế, không nhất định phải dựa vào giáo hội Công giáo. Vì vậy xuất hiện nhiều giáo hội tạo tinh lệnh. Sự độc đoán của giáo hội Công giáo bị phá vỡ. Sau đó là thời đại khai sáng từ thế kỷ 17 đến 18. Có một số người chủ張rằng nhân loại có thể sử dụng lý tưởng của mình để suy nghĩ trật tự thế giới hợp lý nên là như thế nào. Vì vậy, mỗi người theo lý tưởng của mình có thể tự xây dựng quốc gia và phát hiện quy luật của thế giới. Đối với Peter Đại Đệ, ông ấy muốn làm nước Nga nhảy qua thời đại của triết học kinh Việt, phục hưng và cải cách kháng nghị, trực tiếp đi vào thời đại khai sáng, mặc kệ một sự thật. Sau khi người Nga hấp thu Kitô giáo rồi, người Slav Biển Đông của các bộ lạc, nông thôn hay thành phố có thể vì cùng nhau tin vào một tôn giáo cấp cao, cho nên kết hợp thành một dân tộc Nga thống nhất. Quá trình kết hợp này từ thế kỷ 10 đến thế kỷ 17 vẫn chưa kết thúc. Có thể nói rằng dân tộc Nga là một dân tộc rất thiếu niên, nhưng mà Peter Đại Đệ muốn bắt buộc dân tộc thiếu niên này trưởng thành. Khi Peter Đại Đệ du lịch phương Tây, ông ấy thực sự ngưỡng mộ sự phát triển phương Tây, mặc kệ tính thiếu niên của dân tộc Nga, kiên trì động viên toàn quốc để học theo phương Tây, và ông ấy cũng có tạo nên sự nghiệp vĩ đại. Bắt đầu từ năm 1698, Peter Đại Đệ cải cách trang phủ, chế độ quân đội, giáo hội và tài chính, xây dựng trường đại học và viện hàn lâm khoa học, xây dựng một đô thành mới là Saint Petersburg mà cần phương Tây hơn để dễ hơn hấp thu các loại tư tưởng và kỹ thuật của phương Tây. Có lẽ có nhiều người không biết một điều là Peter Đại Đệ có mời nhiều chuyên gia nước ngoài đến nước Nga, và khi đó ngôn ngữ thông dụng quốc tế là tiếng Pháp, cho nên trong cung đình Nga, ngôn ngữ giao tiếp là tiếng Pháp. Sau đó tiếng Pháp biến thành một ngôn ngữ có thể biểu hiện địa vị của mình. Vì vậy, quý tộc Nga đều nói tiếng Pháp. Các bạn có thể tưởng tượng, giống như bây giờ có một quốc gia, nhà lãnh đạo của họ đều nói tiếng Anh khi giao tiếp mà không nói tiếng bản xứ. Cuối cùng, Peter Đại Đệ thành công lãnh đạo nước Nga đánh bại đế quốc Thụy Điển. Từ khi đó, nước Nga chính thức được công nhận là một cường quốc châu Âu. Nhưng mà cuộc hiện đại hóa nhanh chóng này có tạo nên 3 điều lúng túng. Một là vì tính tình người Nga là khác biệt với người phương Tây. Hiện đại hóa có nghĩa là nâng cao địa vị của lý tưởng nhân loại. Nhưng vì người Nga không có trải qua giai đoạn trước tiên của phương Tây, nội tâm của họ vẫn gìn giữ sự khao khát tín ngưỡng rất mạnh. Ở phương Tây, giáo hội Công giáo cũ bị giáo hội tạo tinh lệnh mới thử thách, vì vậy xảy ra cải cách. Còn ở nước Nga thì ngược lại. Sau khi đế quốc Byzantine sụp đổ vào thế kỷ 15, có nhiều thầy tu của giáo hội chính thống tháo chạy đến nước Nga. Nhà vua của Moscow có tận dụng thầy tu để đoàn kết người dân. Vì vậy, giáo hội ở Moscow nhờ thế lực chính trị cho nên biến thành lãnh tụ của tất cả giáo hội ở nước Nga. Bắt đầu từ năm 1652, thần phụ Moscow có tên là Nikon. Ông ấy muốn cải cách Kitô giáo ở nước Nga, tại vì ông ấy thấy có nhiều nghi lễ Kitô giáo ở nước Nga không phù hợp với quy định trong thời đại Byzantine. Nhưng mà có nhiều người phản đối cải cách vẫn kiên trì nghi lễ kỳ lạ cũ của họ. Vì vậy ở nước Nga có phân liệt thành 2 nhóm tín đồ. Một nhóm tự xưng mình là Pravoslavnia, đó có nghĩa là những người tin tốn, họ là những người tiếp nhận cải cách của thần phụ Nikon. Một nhóm khác bị người ta gọi là Old Believer, tín đồ cũ, họ không tiếp nhận cải cách. Chúng ta có thể nhìn thấy rằng người Nga khi đó thực sự rất khao khát tín ngưỡng. Vì vậy, chỉ là vì một số nghi lễ không quan trọng, đó cũng có thể tạo nên phân liệt. Không chỉ là vậy, Kitô giáo ở nước Nga có xuất hiện nhiều người tu ẩn cư, có kiểu chủ nghĩa huyền bí. Đó chính là chủ chứng là tâm hồn của người Nga rất khao khát tín ngưỡng. Họ không giống như người phương Tây khi đó. Đối với họ, không khao khát thực tế mà tự dựa vào lý tưởng của mình là một chuyện nhẹ như hợp lý. Nhưng khi làm sẽ thấy buồn. Đó chính là điều lúng túng thứ nhất. Điều lúng túng thứ hai là vì hiện đại hóa của nước Nga không phải là một kết quả tự nhiên của sự trưởng thành xã hội. Ở nước Nga, hiện đại hóa là do nhà nước chủ động thúc đẩy. Vì vậy, không thể tránh là sẽ có một số góc cạnh
mà nhà nước không kịp mang tác dụng tới. Những cốt cảnh như vậy sẽ cùng lại những thứ tiền hiện tại. Và cuộc cạnh tranh của nước Nga cũng làm vấn đề này phức tạp hơn, tại vì đó sẽ sáp nhập càng nhiều khu vực tiền hiện tại. Đối với những người vội vã hiện đại hóa, những cốt cảnh tiền hiện tại hình như là một ngăn cản cho sự phát triển nước Nga, làm họ nản chí. Cái này là Tiểu Lũng Đông thứ hai. Tiểu Lũng Đông thứ ba là vì hiện đại hóa của nước Nga là do quý tộc triển khai. Ở phương Tây, hiện đại hóa của họ là vì thế lực mới xuất hiện, tức là Bourgeoisie, họ tạo áp lực làm quý tộc cũ cải cách. Nhưng ở nước Nga, khi chưa có Bourgeoisie xuất hiện, nhà vua đã chủ động triển khai hiện đại hóa, chủ động làm Bourgeoisie xuất hiện. Vì vậy, ở phương Tây, thế lực quý tộc cũ là dần dần suy yếu, họ phải cứng quý với bình dân để duy trì địa vị. Còn thế lực quý tộc của nước Nga thì là vì hiện đại hóa, cho nên càng ngày càng mạnh mẽ, họ phải bắt buộc người dân hiện đại hóa để phát triển nước Nga. Nhưng hiện đại hóa sẽ làm thế lực bình dân nổi lên và họ có khả năng yêu cầu chia sẻ quyền lợi của quý tộc. Cho nên quý tộc nước Nga triển khai hiện đại hóa là bằng với tạo nên thế lực thử thách mình trong tương lai. Đó là Tiểu Lũng Đông thứ ba. Dù sao, khi nước Nga bắt đầu hiện đại hóa, họ không có quan tâm ba Tiểu Lũng Đông ở trên, mà là càng ngày càng tích cực học theo phương Tây. Nhưng 100 năm sau, họ sẽ cảm nhận những nỗi đau xé nát tâm hồn của họ vì ba Tiểu Lũng Đông này. Đến năm 1762, Catherine Đại Đế lên ngôi. Bà ấy vốn là quý tộc của nước Phổ. Vào năm 1745, bà ấy kết hôn với Peter III. Mẹ của Peter III là nữ hoàng Elizabeth, con gái của Peter Đại Đế. Vào năm 1762, Peter III lên ngôi. Nhưng sau đó vì Peter III quá thân với nước Phổ, cho nên quý tộc phát động cuộc đảo chính và ủng hộ Catherine lên ngôi. Catherine Đại Đế tự nhận mình là người kế thừa tinh thần của Peter Đại Đế. Khi bà ấy vừa đi đến nước Nga, bà ấy rất ngạc nhiên với sự lạc hậu của nước Nga. Vì vậy, sau đó bà ấy triển khai nhiều cải cách giáo dục, ủng hộ nhiều hoạt động văn nghệ, hy vọng có thể khai sáng và mở mang đầu óc của người Nga. Người ta nói rằng Peter Đại Đế tạo cơ thể cho nước Nga, Catherine Đại Đế tạo tâm hồn cho người Nga. Sự việc khai sáng của nước Nga thực sự thành công. Quốc lực của nước Nga càng ngày càng mạnh đến khi Napoleon nổi lên và tung hoành châu Âu. Hoàng đế Alexander I lãnh đạo người Nga đánh bại Napoleon vào năm 1812. Tờ quý tộc châu Âu ca ngợi là cứu tinh của truyền thống châu Âu. Nhưng mà sau đó, sự khai sáng của nước Nga cũng xuất hiện phản ứng ngược. Cụ thể là có người bất mãn vì không đủ khai sáng. Đến năm 1825, Alexander I qua đời, khởi nghĩa tháng Chạp bùng nổ. Những người khởi nghĩa được gọi là Decembrists. Họ yêu cầu cải cách nước Nga, từ quân chủ chuyên chế thành quân chủ lập hiến, mở rộng cơ hội chính trị cho bình dân. Nhưng mà khởi nghĩa này bị thành công đàn áp, thể chế quý tộc của nước Nga được duy trì. Nhưng trong suốt 100 năm sau, nước Nga sẽ chịu nỗi đau xé nát tâm hồn vì sự nghiệp khai sáng của họ. Đối với nước Nga, sự nghiệp khai sáng bằng với học theo phương Tây. Học theo phương Tây thì quý tộc phải chia sẻ quyền lợi với người dân và họ thực sự có quyết tâm cải cách. Vào năm 1856, theo thống kê của chính phủ nước Nga, 80% dân số là nông nô của quý tộc hay nhà nước. Vào năm 1861, Hoàng đế Alexander II tuyên bố giải phóng nông nô, hy vọng sau khi giải phóng sức lao động rồi, xã hội nước Nga sẽ phát triển mạnh hơn. Nhưng kết quả không theo lý tưởng. Tuy những nông nô được giải phóng rồi, nhưng họ vẫn không có đất đai, vẫn phải làm việc cho quý tộc hay địa chủ. Vì vậy, có hai cái nước Nga. Một cái là nước Nga được khai sáng, trong đó đa số là quý tộc. Họ có thể nói tiếng Pháp và tiếng Đức, trực tiếp tiếp xúc từ tầng cấp tiến của châu Âu. Họ có thể sáng tạo ra nhiều tác phẩm văn nghệ mà không thua tác phẩm châu Âu. Vì vậy, chúng ta có thể nhìn thấy Tolstoy và Dostoevsky, tiểu thuyết chiến tranh và hòa bình và tội ác và hình phạt. Họ xứng đáng là kết tinh và quý báu của văn hóa châu Âu. Một cái khác là nước Nga không được khai sáng, trong đó là những người nông dân mà vừa dựa vào sự che chở của quý tộc, vừa tố kỵ tài phú của quý tộc. Họ có tính tình chất phác hơn nhưng rất mê tín, không biết cải thiện công cụ nâng cao sức sản xuất, chỉ yêu cầu một cuộc sống đơn giản và đủ sống sót. Tầm nhìn rất thiển cận, thiếu ý thức phát triển xã hội và nhà nước. Vì vậy, đối với những người Nga muốn phát triển nước Nga và ngăn bằng với phương Tây,
họ phát hiện họ không có khả năng bắt chước phương Tây nữa, tại vì dân số chưa được khai sáng của nước Nga thực sự quá nhiều. Nhưng họ không thể bỏ qua ý định là tạo nên một sự nghiệp vĩ đại của dân tộc. Vì vậy, người trí thức Nga rơi vào một tâm trạng là vừa yêu mến vừa thù ghét dân tộc mình. Khi yêu mến, họ sẽ nghĩ rằng người dân Nga đáng thương đáng yêu ta, chúng ta không giống với phương Tây, chúng ta có nhiệt thành tôn giáo, tính tình chất phác, tâm hồn sâu xa, không chỉ muốn kiếm tiền và yêu cầu vật chất như phương Tây. Dân tộc Nga ta có lý tưởng và tình cảm phong phú. Khi thù ghét, họ sẽ nghĩ rằng tại sao dân tộc Nga thiếu văn hóa, thiếu kiến thức, thiếu văn minh đến thế? Tại sao người phương Tây rất có kỷ luật, rất siêng năng, rất thông minh, họ biết nâng cao sức sản xuất và phát triển xã hội. Nhưng tại sao mày không biết? Tại sao mày mê tín và thiếu kỷ luật? Cái gì cũng thiếu, cái gì cũng không biết. Tại sao? Thưa quý vị, vừa yêu mến vừa thù ghét tất nhiên là một nỗi đau xé nát tâm hồn. Chúng ta có thể phát hiện, nói chung, nước Nga không thể giải tỏa nỗi đau này trong nội tâm, mà là lấy chính phủ chịu trách nhiệm. Là vì chính phủ thiếu năng lực, cho nên làm nước Nga càng ngày càng thua phương Tây. Vào năm 1856, nước Nga bị đánh bại trong chiến tranh Crimea. Bắt đầu từ khi đó, nước Nga bị coi là một quốc gia lạc hậu ở châu Âu. Vì vậy, càng ngày càng nhiều người yêu cầu chính phủ mở rộng cơ hội tham gia chính trị cho bình dân, để bình dân đóng góp sức lực để phát triển nhà nước. Nhưng mà đối với quý tộc Nga, họ không chỉ không muốn quyền uy của mình bị suy yếu, cũng thiếu niềm tin vào năng lực của bình dân. Vì vậy, chính sách giáo dục của nước Nga có một thiết kế là làm tiêu chuẩn nhập học của trường đại học và trung học rất khó đến mức là những người xuất thân hèn hạ không thể nhập học, để họ chỉ có đọc tiểu học, cho nên sẽ không sinh ra ý thức thống trị mà muốn can thiệp quốc sự. Nhưng dù sao, vì giáo dục càng mở rộng, sự hô hoán cải cách của người dân Nga càng lên tiếng. Họ thấy quý tộc là rào cản cho sự phát triển Nga. Trong đôi mắt của họ, quý tộc Nga đã được thế lực khai sáng người dân của ngày xưa biến thành thế lực hạn chế người dân được khai sáng vào bây giờ rồi. Nói đơn giản là họ muốn thay thế quý tộc để gánh nặng khai sáng người dân. Trong đó có một nhóm lực lượng không mãn nguyện với chỉ khai sáng người dân Nga. Họ muốn khai sáng thêm người dân của toàn thế giới, không mãn nguyện với chỉ phát triển nước Nga để ngăn bằng phương Tây. Họ muốn phát triển thêm một trật tự mà ưu việt hơn phương Tây, có thể loại bỏ sự bất bình đẳng của toàn thế giới. Đó là sự nghiệp vĩ đại chưa từng có trong lịch sử nhân loại. Sau đó họ thành công lật đổ chính quyền đế quốc Nga, xây dựng Liên Xô, xóa bỏ hết những thế lực mà họ thấy ngăn cản sự tiến bộ của nhân loại. Vì sự nghiệp vĩ đại này, có 6 triệu người bị đói chết, có 700.000 người bị thanh trừng. Nhưng người Nga có thể xây dựng một quốc gia mạnh mẽ đến mức là một trong 2 quốc gia siêu cường trên thế giới. Đáng tiếc là trải qua 70 năm, sự nghiệp vĩ đại này không được tiếp tục nữa. Tại vì Liên Xô giải tán, nước Nga quay trở về địa vị là một cường quốc châu Âu mà không phải là cường quốc toàn cầu. Tuy nhiên, tâm lý khao khát sự nghiệp vĩ đại của nước Nga không có bị bỏ qua vì tình trạng này. Sự nghiệp khai sáng người dân của Liên Xô thực sự rất thành công. Bây giờ tỷ lệ tham dự nhà thờ của người Nga chỉ có 7% thôi. Chính tỏ lý tính không thua hơn phương Tây, chỉ là thua hơn Trung Quốc thôi. Đáng tiếc là họ không có tiêu diệt giáo hội chính thống của nước Nga, chưa đủ lý tính lắm. Thậm chí bây giờ chính thống giáo trở thành cốt lõi đoàn kết của chủ nhà dân tộc Nga. Ví dụ Tổng thống Putin ngâm mình trong làng nước băng giá, trong lễ hiển linh của chính thống giáo hội nước Nga ủng hộ nước Nga phát động chiến tranh với Ukraine. Tuy giáo hội Ukraine thì không ủng hộ, không đoàn kết lắm. Mình phải nói rõ một điều trước, video này là tự làm vào mấy tuần trước khi phát sóng. Mình không chắc khi bạn nhìn thấy video này, chiến tranh Nga-Ukraine đã biến thành như thế nào rồi. Tại vì tình thế nội bộ của nước Nga cũng không ổn định lắm rồi. Nếu nước Nga muốn thắng lợi thì chỉ có một biện pháp, động viên toàn quốc làm tất cả đàn ông lên chiến trận, giống như Ukraine đang làm. Nhưng mình thấy khả năng rất ít. Tại vì xã hội nước Nga đã biến thành một xã hội có tỷ lệ sinh con rất thấp, hoàn toàn không giống với ngày xưa mà có tỷ lệ sinh con cao và có thể động viên nhiều người lên chiến trận. Đó cũng là bí quyết mà họ có thể chiến thắng những cường quốc châu Âu. Trước năm 1940, tỷ lệ sinh con của họ có 4 con,
江南没进海空，个北宫背着空渡海工，甚至人số của họ càng ngày càng ít. Cũng có một điều là hiện như là tuy người Nga vẫn có tâm lý muốn làm một sự nghiệp vĩ đại dân tộc, nhưng có nhiều người Nga không muốn đích thân thực hiện đó trên chiến trường. Ở Việt Nam có nhiều người Nga sinh sống, có lẽ người Việt Nam nên đi phỏng vấn họ để tìm hiểu tâm lý phức tạp của họ, để tránh bị ra mũi bởi sự tuyên truyền phương Tây, để họ có thể tự giải thi mình trong quốc gia thứ ba. Đó thật sự là một chuyện rất tốt. Tốt hơn chỉ để họ khen cà phê Việt Nam có ngon như thế nào.